Alo anh à. Không, hôm nay em không đi đâu. Hôm nay em ở nhà ăn cơm với vợ với con. Không phải vợ em không cho đi. Vợ em hiền mà. Vợ em hơi bị mắc tính đấy. Nam ơi Nam, ra đổ giúp mẹ thùng rác nha con. Dạ. Vâng. Vợ em còn đang bảo em đi đây này. Vâng, nhưng hôm nay em ăn cơm ở nhà. Vâng. Anh ơi dọn cơm ăn cơm anh ơi. Con ơi, ra bê cho mẹ nồi cơm con. Đúng là chị Nguyệt Thảo Mai cũng phải gọi mẹ bằng su phụ.